Chào tất cả các bạn. Sau kỳ nghỉ lễ dài chắc hẳn các bạn đang cảm thấy ngán với những món ăn nhiều dầu mỡ phải không nào? Vậy thì hôm nay Fitdy sẽ hướng dẫn các bạn làm món nộm bạch tuộc kim chi, một món ăn vô cùng đơn giản, thơm ngon lại bắt mắt, hứa hẹn sẽ làm bữa cơm gia đình trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết đấy. Để chuẩn bị món ăn này, đầu tiên thì các bạn hãy đun sôi một nồi nước, cho bạch tuộc vào trần sơ, sau đó thì vớt ra. Bạch tuộc là một loại thực phẩm rất giàu dinh dưỡng và được mọi người yêu thích. Chính vì vậy, khi thái bạch tuộc, các bạn đừng thái quá nhỏ mà hãy thái miếng vừa ăn. Như thế này này, để lát mình xào chín vẫn giữ được độ giòn và vị ngọt của bạch tuộc nha. Sau khi thái xong, mình sẽ ướp bạch tuộc với một thìa cà phê hạt nêm, một thìa cà phê hạt tiêu. Và sau đó thì trộn đều lên để ngấm gia vị trong 15 phút và sẽ bắt tay vào công đoạn tiếp theo của món ăn. Như các bạn đã biết thì tỏi là một loại nguyên liệu rất tốt cho sức khỏe. Đối với món ăn ngày hôm nay thì chúng ta hãy sử dụng khoảng 10g tỏi đập dập rồi băm nhỏ. Tiếp đó thì cho vào chảo phi thơm cùng với dầu ăn. Khi mà thấy tỏi chuyển sang màu vàng, dậy mùi thơm thì bạn có thể cho bạch tuộc vào đảo đều. Nhưng mà lưu ý rằng là không nên xào chín quá, kiểu mất đi độ ngon của món ăn này. Đi kèm với nộm bạch tuộc kim chi sẽ là hai loại củ quả không thể thiếu, đó là dưa chuột và cà rốt. Đối với dưa chuột thì các bạn hãy rửa sạch, sau đó bổ đôi, bỏ phần ruột đi và thái miếng vừa ăn như mình đang thực hiện nhé. Tiếp đến là cà rốt, chúng ta cũng làm tương tự, bổ đôi và thái nhỏ ra. Sau khi hoàn tất các công đoạn, chúng ta sẽ pha một thìa canh đường với một thìa canh nước cốt chanh, một thìa canh nước mắm, một thìa canh dầu mè, 1/2 thìa canh vừng rang trong một chiếc tô nhỏ. Chỉ cần khuấy đều các gia vị lên để làm hỗn hợp. Cuối cùng thì mình sẽ dùng một chiếc tô to để trộn đều tất cả các nguyên liệu. Đấy là bạch tuộc, kim chi, cà rốt, dưa chuột và hỗn hợp nước sốt mà chúng ta vừa pha. Sau đó thì chỉ cần bày ra đĩa thôi là chúng ta đã có thể có được món nộm kim chi bạch tuộc rồi. Một món ăn ngon lại vô cùng phù hợp đối với bữa cơm gia đình, với vị cay cay của ớt, giòn giòn của bạch tuộc quyện lẫn với dưa chuột và cà rốt thanh mát, chống ngán hiệu quả. Hy vọng sẽ là gợi ý tuyệt vời dành cho bạn trổ tài. Đừng quên like và subscribe kênh YouTube của Fitdy Việt Nam nhé!